Chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng phân tích một huấn luyện viên cực kỳ đặc biệt, Frank Rijkaard phiên bản mùa 2005 đến 2016 trong eFootball 2026. Một chiến lược gia đã đặt nền móng cho Tiki-taka tại Barcelona, và trong game, ông mang đến sự kết hợp cực kỳ thú vị giữa Wittkanter và Outway. Hai playstyle có chỉ số rất cao, cùng đạt 89 điểm. Vậy, huấn luyện viên Rijkaard nên được sử dụng thế nào cho hiệu quả? Chiến thuật nào phù hợp nhất với lối chơi của ông? Và link cấp play giữa Orchestrator và Prolific Winger hoạt động ra sao? Chúng ta cùng đi sâu vào phân tích chi tiết. Đầu tiên, hãy nói về team playstyle Proficiency. Huấn luyện viên Rijkaard có Wittkanter 89 và Outway 89. Đây là hai chỉ số lý tưởng để chơi pressing nhanh, chuyển trạng thái tốc độ cao, đồng thời khai thác hai biên mạnh mẽ. Trong khi đó, possession game chỉ 70, nên nếu bạn thích Tiki-taka, ông không phải là lựa chọn tối ưu nhất. Nhưng nếu bạn thích phản công tốc độ và khai thác khoảng trống biên, thì Rijkaard chính là dành cho bạn. Ngoài ra, Coaching Affinity EM Players giúp cầu thủ trẻ dưới 23 tuổi nhận 200% điểm kinh nghiệm trận đấu, rất có lợi cho quá trình build team. Đặc biệt nếu bạn nuôi những cầu thủ trẻ như Lamine Yamal, Gavi hay Alejandro Balde. Chưa hết, Booster một thay possession và một balance giúp cầu thủ cầm bóng chắc hơn, giữ thăng bằng tốt hơn trong pha rê dắt, cực kỳ phù hợp với lối chơi biên kỹ thuật. Bây giờ là điểm đặc biệt nhất của huấn luyện viên này, link cấp play, over the top back B. Ở đây, centerpiece là một orchestrator, CMF, kiểu cầu thủ điều phối bóng thông minh ở giữa sân. Khi centerpiece có bóng ở phần sân nhà, Keyman, tức là cầu thủ Prolific Winger, LVKF hoặc RVKF, sẽ di chuyển lên phía trước cực nhanh, tìm khoảng trống phía sau hậu vệ đối phương. Và khi đó, những đường chuyền sệt hoặc bóng, over the top, từ Orchestrator sẽ có độ chính xác cao hơn bình thường, tạo nên những pha phản công tốc độ kiểu Barcelona thời Rijkaard. Nói ngắn gọn, Orchestrator là bộ não, Prolific Winger là mũi dao xuyên phá. Sự kết nối này khiến các tình huống phản công trở nên nguy hiểm và mượt mà hơn rất nhiều. Lợi thế đầu tiên, tốc độ triển khai phản công cực cao, phối hợp mượt mà giữa trung tuyến và hai biên. Nhờ link cấp play, bạn có thể tạo ra các pha phất bóng chính xác. Lợi thế thứ hai, phù hợp với nhiều playstyle hiện tại, Wittkanter, Outway và cả possession game ở mức khá. Tuy nhiên, nhược điểm là khi đối đầu các đội pressing tầm cao, hàng tiền vệ của bạn dễ bị cô lập nếu Orchestrator bị bóp phạm vi di chuyển. Giải pháp là sử dụng thêm một DMF hỗ trợ giữ vị trí, tránh để trung tuyến quá trống. Frank Rijkaard 2005 đến 2006 là một huấn luyện viên hoàn hảo cho những ai yêu thích lối đá nhanh, tấn công biên và phản công tốc độ cao. Chỉ số Wittkanter và Outway đều ở mức 89. Booster cho khả năng cầm bóng và thăng bằng. Cơ chế link cấp play độc đáo giữa Orchestrator và Prolific Winger. Và đặc biệt, hỗ trợ xây dựng team trẻ cực mạnh với coaching Affinity cộng 200%. Nếu bạn đang tìm kiếm một huấn luyện viên giúp đội hình của mình chơi đơn giản, hiệu quả, tốc độ, thì Rijkaard là cái tên bạn không nên bỏ qua. Các bạn nghĩ sao về huấn luyện viên Frank Rijkaard 2005 đến 2006 trong eFootball 2026? Hãy để lại bình luận bên dưới để chia sẻ cách các bạn xây dựng đội hình nhé. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phân tích huấn luyện viên tiếp theo.